Lời Chúa trong sách Mô-se Daniel. Ngày ấy, Anania đứng giữa đám lửa và cất tiếng cầu nguyện rằng: Ôi vì danh thánh Chúa, xin đừng ngại ngại bỏ rơi chúng con, đừng hủy bỏ giao ước của Ngài, vì tình nghĩa với bản thân Ngài đã ra với tôi đã Ngài là Isa và kẻ Ngài thánh hóa là Israel. Xin Ngài đừng buông lời lòng thương xót đã dành cho chúng con. Ngài đã hứa dành cho dòng dõi họ đông đảo như sao trên bầu trời, như cát ngoài bãi biển. Thế mà hôm nay, lạy Chúa, vì tội lỗi chúng con đã thành dân nhỏ nhất, đã nếm mùi hôi nhục trên khắp hoàn cầu. Ngày nay chẳng còn bị hưởng lạnh, chẳng còn bậc chỉ huy. Lễ đầu tiên, lễ hy sinh đã hết, lễ tiến, lễ hương cũng chẳng còn nơi của lễ đầu mùa lên Chúa, để chúng con được Chúa xót thương. Nhưng xin nhận tâm hồn tâm hối và tinh thần thiên liêng của chúng con, thay của lễ còn tiêu chi mò và ngàn vạn điều lo kêu không. Ước gì để chúng con thường tiến ngày hôm nay cũng làm đẹp ý Ngài như vậy. Ước gì chúng con theo Ngài mãi đến cùng, vì những ai tin cậy vào Ngài đâu có phải êm thì thất vọng. Và giờ đây chúng con hãy lòng đi theo Chúa, kính sợ Ngài và tìm kiếm thánh nhân. Xin đừng để chúng con phải thẹn thùng xấu hổ, nhưng xin Ngài bỏ lòng nhân hậu và lòng thương xót vô biên của Ngài khi Ngài đối xử với chúng con. Xin làm những việc lạ lùng kỳ diệu mà dạy dỗ chúng con, và con vinh danh Ngài, lạy Chúa. Đó là lời Chúa. Tạ ơn Chúa. Lạy Chúa, xin nhớ lại nghĩa nặng với ân sâu của Ngài. Lời Chúa, xin nhớ lại nghĩa nặng với ân sâu của Ngài. Lạy Chúa, đường nẻo Ngài xin dạy cho con biết, lối đi của Ngài xin chỉ bảo con, xin dẫn con đi theo đường chân lý của Ngài và bảo an dạy dỗ, vì chính Ngài là Thiên Chúa tương độ con. Lời Chúa, xin nhớ lại nghĩa nặng với ân sâu của Ngài. Lạy Chúa, nghĩa nặng với ân sâu, Ngài đã từng biểu lộ từ muôn thuở muôn đời. Giờ đây xin nhớ lại, xin Chúa lấy tình thương mà nhớ đến con cùng. Lời Chúa, xin nhớ lại nghĩa nặng với ân sâu của Ngài. Chúa là đấng nhân từ chính trực, chỉ lối cho tội nhân, dẫn kẻ nghèo hèn đi theo đường công chính, dạy cho biết đường lối của Ngài. Lời Chúa, xin nhớ lại nghĩa nặng với ân sâu của Ngài. Đức Chúa phán: Chúa ở cùng anh chị em. Và cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Mác-thêu. Lời Chúa, vinh danh Chúa. Bây giờ ông Phêrô đến gần Chúa Giêsu hỏi rằng: Thưa Thầy, nếu anh em con cứ xúc phạm với con thì con phải tha mấy lần? Có phải 7 lần không? Đức Giêsu đáp: Thầy không bảo con là đến 7 lần, nhưng là đến 70 lần vậy. Vì thế Đức Trời cũng giống như truyền một ông vua
vua vừa bắt đầu thì người ta sẽ đến một kẻ mắc nợ vua 10.000 yên vàng. Y không có gì để trả nên tôn chủ ra lệnh bán đi cùng tất cả vợ con tài sản mà đã nợ. Bây giờ tên đệ tử ấy sắp mình xuống bái lại: thưa ngài, xin mở lòng mở lại cho tôi sẽ lo trả hết. Tôn chủ tên đệ tử ấy liền chạy vào thương cho y về và tha luôn món nợ. Nhưng vừa ra đến ngoài, tên đệ tử ấy gặp một người đồng bàn mắc nợ y 100 quan tiền. Y liền cũng lấy bóc và bảo: trả nợ cho tao. Bây giờ người đồng bàn sắp mình xuống năn nỉ: thưa anh, xin đồng lòng mở lại cho tôi sẽ lo trả anh. Nhưng y không chịu, cứ tóm anh ta vào cho đến khi trả xong nợ. Thấy sự việc xảy ra như vậy, các bạn bà y buồn lắm, mới đi trình bày với cô chủ đầu tư câu chuyện. Bây giờ công chủ cho đòi y đến và bảo: tin đầy ở độc ác đi, ta đã tha hết số nợ cho ngươi vì ngươi đã ban xin ta. Thì đến lượt ngươi không phải thương xót đồng bào, nhưng chính ta đã thương xót ngươi sao? Rồi công chủ được cơn thịnh nộ trao đi cho ý hành cho đến ngày đi trả hết nợ cho ông. Ấy vậy, cha của thầy ở trên trời sẽ đối xử với anh em như thế nếu mỗi người trong anh em không hết lòng tha thứ cho anh em. Đó là lời Chúa. Lời Chúa Kitô, lời khen Chúa. Cha của thầy trên trời cũng sẽ đối xử với anh em như thế nếu mỗi người trong anh em không hết lòng tha thứ cho anh em. Công đoàn phục vụ thần lý, đó là lời mời gọi của Chúa Giêsu cho các môn đệ năm xưa và cũng cho chúng ta hôm nay. Sự nghĩ ngài mời gọi đó là muốn giúp cho các môn đệ năm xưa cũng như cho chúng ta đang sống trong bối cảnh hiện tại của mình nhận ra cái sự yếu đuối. Chúng ta dễ dàng chỉ ngón tay về người khác để có thể nhận xét bất cứ một cái lỗi nhỏ nào của họ, nhưng chúng ta ít để ý đến cái tội của mình. Chúng ta dễ dàng chê trách người khác, ít nhất là trong gia đình của mình, vợ hay than phiền chồng, chồng than phiền vợ, than phiền con về chuyện này chuyện khác. Nhưng ít khi mình để ý mình đã làm phiền lòng vợ hoặc chồng hoặc con cái như thế nào. Người Việt Nam chúng ta thường nói với nhau quá than ba lần, nghĩa là tối đa 3 lần thôi. Phêrô đã đặt một câu hỏi với Chúa Giêsu: có phải 7 lần không? Và Chúa không trả lời thẳng cho Phêrô là 7 lần, nhưng Chúa nói 70 lần và nghĩa là phải thay mãi mãi, bởi vì chỉ một người đều có những cái đuôi riêng. Chúng ta mỗi người có những mặt mạnh và những mặt yếu khác nhau. Người này cũng tốt cho người kia, mỗi người là một mảnh ghép trong bức tranh. Lỗi của người này chắc chắn có sự tác động người khác. Những người càng lớn tuổi chắc chắn chúng ta càng có nhiều kinh nghiệm, bắt đầu từ trong gia đình của chúng ta. Con cái nó phải lên đời sống của cha mẹ. Chúng ta than phiền về con của mình không đạo đức. Bây giờ nhất là giới trẻ đi học, đi làm ở xa, rồi lập gia đình ở xa, lễ lại không đi, kinh tế không đọc, không phải tự nhiên nó có, nhưng là nó phải từ trong gia đình của chúng ta. Ngay từ lúc nó bé, nó không được tạo
trường và một thói quen, và từ đó chúng ta dễ dàng than phiền với nhau. Phục vụ được Chúa hôm nay mời gọi chúng ta nhận ra lòng thương xót Thiên Chúa. Chúa đang tha thứ cho chúng ta, không chỉ là lỗi mà còn tội. Thời gian của trai là thời gian để giúp cho mỗi người nhìn lại đời sống của mình, cách sống của mình trong liên quan với Thiên Chúa và trong liên quan với anh chị em của mình. Xin Chúa ban ơn giúp sức nâng đỡ để chúng ta luôn ý thức với thân phận đủ cho chúng ta trở về cái trong, nhưng chúng ta được mời gọi để sống sự thánh thiện, làm một động hình ảnh của Thiên Chúa trong chính cuộc đời của chúng ta. Khi chúng ta làm vinh danh Thiên Chúa không phải là làm cái gì cao cả, nhưng đó là thể hiện lòng thương xót của Thiên Chúa ngang qua lối sống của chúng ta bằng việc biết xót thương đến anh chị em của mình.